Sám hối, cầu nguyện vượt qua được bệnh tật. Mặc đồ kín đáo, tập trung hết lòng thành kính, tập trung hết lòng tôn kính Phật tuyệt đối, vô lượng, vô biên, tập trung hết lòng hối hận tột cùng, chân thành tha thiết nhất của bạn. Hãy tưởng tượng như thật là Phật đang trên không trung nhìn bạn với ánh mắt đầy từ bi, yêu thương, độ lượng, bao dung nhưng đầy nghiêm khắc, vì người muốn cho bạn tự sám hối, tự hối hận để chuộc lại lỗi lầm, để mau hết bệnh. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính lạy Phật, xin Phật cho con sám hối nghiệp đã lười biếng thụ động, nghiệp sát hại gây đau khổ chúng sanh, nghiệp phá hoại môi trường sinh thái, nghiệp xúc phạm chà đạp người khác. Xin cho con có cơ hội để bù đắp lại ác nghiệp quá khứ, xây dựng lại thế giới này thêm chí thiện đẹp tươi. Nguyện cho con can đảm chấp nhận nỗi khổ này, lạc quan bình thản, tích cực điều trị đúng phương pháp để sớm khỏe mạnh mà phụng sự chúng sanh. Nguyện cho tất cả chúng sanh khác không ai phải đau khổ, bệnh tật, thất bại giống như con nữa. Nguyện cho tất cả chúng sanh đều tài đức vẹn toàn, đều vinh quang hạnh phúc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.